đây trường sanh tuệ đức, rạng ngời ánh bình minh, chiếu sáng những chiến binh, dám dấn thân vượt ngàn gian khó, đem trí tuệ muôn nơi, lan tỏa đạo đức cho đời. Hỡi những chiến binh sanh tuệ đức, hãy lắng nghe tiếng lịch sử vang vọng mãi ngàn năm. Hai ngày qua, chúng ta đã ở đây cùng đồng hành vượt qua ngưỡng giới hạn của bản thân. Thêm một lần nữa, mình chứng cho quan điểm rèn mình trước khi rèn người. Rèn mình cho một năm học vừa kết thúc và một năm học mới, nhiều chương trình rèn luyện mới cũng chuẩn bị bắt đầu. Sẽ là một năm học ghi dấu những khát khao, nỗ lực trong từng suy nghĩ, hành động nhỏ cùng hướng đến sự trưởng thành, hiểu biết sâu sắc và hạnh phúc hơn trong mỗi chúng ta. À,
Anh em ta từ bốn phương trời, chị em ta từ khắp năm châu, không phân biệt màu da tôn giáo, cùng về đây xây đắp yêu thương. Yêu và thương, có hiểu mới có thương. Yêu càng sâu, thương càng rộng, yêu càng rộng, thương càng sâu. Yêu sâu, thương lớn, yêu và thương, yêu và thương, yêu và thương.